Xin chào cả nhà, Hà đã quay trở lại không biết có lợi hại hơn xưa không? Nhưng vẫn sẽ phục vụ các bạn những thước phim nóng sốt nha mọi người. Hôm nay, cuối tuần kiếm gì mặn mặn chút cho nó vui nè. Người xưa nói, con thầy, vợ bạn, gái cơ quan. Cả ba thứ đó đừng nên dớ vào. Biết là thế nhưng anh học sinh kia vẫn chui đầu vào giỏ. Chàng ta không chỉ phát cầu lương cho mẹ của bạn mà còn động tay, động chân vào vợ của thầy. Thật là một anh cu biến con bà Thái. Bộ phim tên tiếng Việt là Gia đình, tiếng Anh là In the House, sản xuất năm 2012. Ông giáo già ghét manh này rất biết nuông chiều học sinh. Vì sao Hà nói vậy? Các bạn hãy xem tiếp sẽ hiểu ngay thôi mà. Ông thầy dạy văn muốn tìm kiếm những học trò thiên tài, để đào tạo thành những nhà văn tương lai của đất nước. Ông thường xuyên ra bài tập về nhà cho chúng. Khi ngồi cùng bà vợ, ông đọc những bài văn của bọn nhỏ, thầy chép miệng, chả có bài nào ra hồn. Cái gì mà đi mua tương ớt với gia đình, rồi đến hội chợ với bố mẹ và mua một khẩu súng lớn. Ông thẳng tay cho điểm kém tất. Tôi đến nhà cậu bạn Raphael học toán cùng, tôi không có hứng thú với thằng bạn và cái phòng của nó. Ánh mắt khao khát của tôi đang kiếm tìm mẹ nó trong nhà như một kẻ khát tìm nước. Tôi nhìn chằm chằm bà ấy cho đến khi bà ngước mắt lên, thứ mùi hương của người phụ nữ lớn tuổi này với hơi thở của cậu thiếu niên mới lớn. Đoạn văn của Claus miêu tả có gì đó không bình thường khiến bà giáo lo lắng. Nhưng giáo sư Geckman không quan tâm, khó khăn lắm ông mới tìm được một cậu học trò biết viết lách. Vấn đề là đọc xong bài văn, chúng ta đều cảm thấy Claus muốn tán tỉnh mẹ của Raphael. Nhưng vì sao anh ta lại không âm thầm làm điều đó mà lại viết công khai câu chuyện này, rồi nộp cho giáo viên dạy văn của mình? Sáng hôm sau, khi tiết học kết thúc, Geckman gọi học sinh của mình lại. Tại sao cậu lại viết như vậy, cậu không sợ là bạn cậu sẽ buồn sao? Anh học trò khẳng định anh chỉ muốn thể hiện năng lực bản thân mà thôi. Trong việc viết lách và cả việc chinh phục một người nào đó, giáo sư Claus quyết định bồi dưỡng tài năng văn chương cho Claus. Với sự cổ vũ của giáo sư già, nam chính đem quá trình qua lại của cậu ta với gia đình cậu bạn Raphael viết lại thành những bài văn. Lấy lý do ôn tập môn toán, Claus thường xuyên đến nhà cậu bạn, đem theo sự hiếu kỳ và ý đồ đen tối. Khi tôi đã đến nhà của Raphael, mẹ cậu ấy ở vị trí mà tôi không bao giờ muốn cô ấy rời đi. Nhìn bức ảnh gia đình của họ, tôi nhận ra con lợn béo kia là chướng ngại vật duy nhất trên con đường của tôi đến với mẹ của cậu ta. Ông giáo ra sức tán thưởng bài văn trong khi bà giáo cho rằng suy nghĩ của Claus không bình thường chút nào, tâm thần của cậu ta không được khỏe và cậu ấy nên đi gặp bác sĩ. Claus âm thầm nhòm ngó gia đình cậu bạn, quan sát hành động của từng người, việc làm ăn ở Trung Quốc của bố Raphael và thứ Claus bị mê hoặc chính là thân thể người phụ nữ trung niên ẩn sau lớp váy kia. Thực tế, gia đình Claus thường xuyên chuyển nhà bởi vì cậu ấy hay bị thu hút bởi những phụ nữ trung niên. Claus đem những gì mình quan sát được diễn tả ra rồi cùng giáo sư Geckman chỉnh sửa. Giáo sư cảm thấy câu chuyện của cậu quá đơn điệu thiếu đi cao trào và những mâu thuẫn đan xen. Claus chấp nhận lời đánh giá, cậu bắt đầu cố tạo tình tiết gây cấn cho câu chuyện. Giáo sư muốn đào tạo học trò thành nhà văn vĩ đại, nhưng anh ta chỉ muốn trở thành bạn trai của mẹ Raphael. Đến nhà ôn toán cùng bạn, Claus nhận thấy cha mẹ cậu bạn đang cãi nhau kịch liệt. Claus nghe trộm cuộc nói chuyện và mộng tưởng rằng họ sẽ ly hôn rồi anh sẽ thế chỗ của người đàn ông to béo đó. Khi mẹ của Raphael ra khỏi phòng, cô ấy nhận ra Claus đang nghe trộm. Cô ấy bàn với chồng tìm một gia sư dạy toán cho con vì nghĩ Claus là một cậu bé hư. Nghe thấy tất cả điều đó, cậu học trò tìm mọi cách để nâng cao thành tích toán của cậu bạn, để được giữ lại nhà Raphael. Cậu đi nhờ giáo sư Geckman. Chiều cậu học trò, ông giáo già đi lấy đề thi toán để đưa cho cậu ấy. Cũng từ đây giáo sư Geckman tham dự vào trong câu chuyện và càng ngày càng lún sâu. Kết quả là điểm toán của Raphael cực kỳ xuất sắc, cả gia đình cậu ta rất vui mừng. Mẹ Raphael có thiện cảm hơn với Claus. Nhân lúc hai cha con không có nhà, Claus giả vờ quên bài tập về nhà và quay trở lại nhà của Raphael. Anh ấy bấm chuông và thành công lấy được sự thương cảm của người phụ nữ trung niên nhờ vào thân phận côi cút và tài ăn nói của mình. Mẹ của tôi đã từng đeo đôi bông tai giống vậy, bây giờ bà ấy đã không còn nữa. Claus ngày càng tiến gần đến mục tiêu, nhưng vật cản lớn nhất lúc này chính là hai cha con Raphael. Vật cản và tình tiết mâu thuẫn đã có rồi, đây chẳng phải là tình tiết mà giáo sư Geckman muốn có sao? Giáo sư già đắm chìm trong những tình tiết hấp dẫn, ông liền gợi ý cho học trò thêm một tình tiết nữa, để tạo điểm nhấn cho tác phẩm càng thêm hấp dẫn. Cậu nên thêm một điểm nhấn nữa cho nhân vật gần như vô hình là Raphael. Bà giáo gia phàn nàn vì hình như ông chồng đang yêu chiều cậu học trò quá mức. Kể từ khi phát hiện ra năng khiếu viết văn của cậu ta, ông quên luôn cả việc đốt lò nướng củ khoai lang cùng bà. Em biết đó, anh không phải là người đồng tính. Thời đại này đâu chỉ có thỏ mới thích ăn cà rốt. Đàn ông đôi khi đến già mới biết mình thích mặc váy anh ạ. Thật sự ông giáo không phải trai cong, người cong ở đây là Raphael. Thế là Claus gia nhập vào đội bóng của cha con nhà kia. Càng ngày hai cậu bạn lại càng thân thiết.
thậm chí còn có cơ hội qua đêm tại nhà Raphael. Klaus còn nhận được một cái hôn cuồng nhiệt. Đêm đó, thằng bạn đến phòng ba mẹ của Raphael và nhìn thấy họ đang cuồn cuộn cùng nhau. Anh ta ngắm nhìn mẹ Raphael, trong đầu tưởng tượng mình cũng đang tham gia cùng họ. Cặp đôi lệch tuổi ngày càng thân thiết, họ đang ăn táo cùng nhau thì cha của thằng bạn đi vào. Ba mẹ Raphael lại ông chẳng, bà chuộc cãi vã liên miên. Thời cơ đây rồi, anh đưa cho người phụ nữ trung niên cô đơn một lá thư tình. Cô ấy không hề từ chối, cả hai hôn nhau trong căn bếp nhỏ. Còn giáo sư Geckman lại đang chiêm ngưỡng câu chuyện của Klaus. Ông có cảm giác mình cũng đang ở đó và chứng kiến câu chuyện xảy ra. Thực tế người đã ở đó không phải giáo sư mà là Raphael. Anh ta hoảng hốt khi thấy hết mọi chuyện, trong cơn tức giận, anh đã tự sát. Đọc đến đoạn này, giáo sư Geckman vô cùng sửng sốt, sau khi kiểm tra lại, mới phát hiện ra đây, chỉ là tình tiết hư cấu mà Klaus thêm vào để câu chuyện hấp dẫn hơn, mà thôi. Chuyện vụng trộm của Klaus và mẹ Raphael là thật, nhưng chuyện Raphael chết là giả. Ranh giới giữa hiện thực và hư cấu ngày càng mong manh. Mọi người ngày càng không phân biệt được nữa. Mọi thứ ngày càng vượt tầm kiểm soát, giáo sư yêu cầu học trò ngừng ngay câu chuyện lại nhưng Klaus nào có nghe theo. Anh phải đi đến tận cùng để tìm ra cái kết mà anh ấy muốn. Anh ta tìm gặp mẹ Raphael và muốn cô ấy bỏ trốn cùng mình. Kinh nghiệm trường đời dạy cho bà, Klaus quá trẻ để đảm bảo tương lai cho cả hai. Thật là hoang đường khi đi cùng anh ấy, con chỉ là một đứa trẻ và bất cứ điều gì xảy ra ngày hôm đó, chỉ là một sai lầm. Không có cái kết như mình mong muốn. Raphael đến nhà giáo sư Geckman, nơi cũng có một cái cây khô đang cần tưới tắm. Từ lâu, vợ chồng giáo sư đã đồng sàn dị mộng. Tại đây, anh được biết giáo sư đã bị đuổi việc vì nhà trường phát hiện ra ông đánh cắp đề toán. Hai vợ chồng sắp ly hôn. Anh đã thành công đến với bà giáo giả, hoàn thành câu chuyện theo mong muốn của chính mình. Cũng như tất cả mọi người, giáo sư lúc này không còn phân biệt thật giả được nữa. Ông từ vị trí đứng bên ngoài thưởng thức câu chuyện, dần bị kéo vào tham gia cùng và sụp đổ trong chính câu chuyện đó. Đạo diễn lồng ghép các tình tiết thật giả tài tình khiến người xem, dù nhiều lúc bị làm cho mơ hồ lú lẫn, nhưng vẫn không thể rời mắt khỏi màn hình. Đây là bộ phim rất đáng xem và có nhiều tình tiết hay ho, Hà chỉ giới thiệu tóm lược nội dung đến các bạn. Cả nhà hãy xem phim để cảm nhận chính xác nhất về mạch phim. Cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha. Chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.